Hai thành phố Trung Quốc cảnh báo lũ lụt, vỡ đê ở mức nguy hiểm nhất. Taliban sắp lao vào cuộc chiến khốc liệt để kiểm soát toàn bộ Afghanistan. Nỗi kinh hoàng tiếp diễn, máy bay chở người Afghanistan lo sợ bị tên lửa IS tấn công. Taliban siết chặt kiểm soát quanh sân bay Kabul. Sản phụ Afghanistan sinh con giữa chuyến bay sơ tán. Mexico đau thương bao trùm ngôi nhà có 6 người chết vì bão Grace. Bão Henry ảnh hưởng tới 42 triệu người Mỹ. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng hổi nhất trên kênh FBNC. Hai thành phố thuộc tỉnh Hà Nam, Trung Quốc mới đây đã ban hành mức cảnh báo lũ lụt cao nhất vào hôm qua 22 tháng 8, kêu gọi giới chức địa phương hãy chuẩn bị sẵn sàng cho tình huống mưa lớn kéo dài. Cụ thể, hai thành phố Huỳnh Dương và Trường Viên thuộc tỉnh Hà Nam, điểm giao thông quan trọng ở miền Trung Trung Quốc, đã ban hành mức cảnh báo lũ lụt cao nhất, lo ngại đập có thể bị vỡ và gây ngập lụt kinh hoàng. Những cơn mưa trút xuống liên tục trong mùa hè năm nay đã gây thêm áp lực nặng nề cho nền kinh tế lớn thứ hai thế giới, giữa lúc họ đang phải vật lộn ngăn chặn sự tàn phá của biến chủng Delta. Lượng mưa khủng khiếp ở Hà Nam vào các tháng trước đã tạo nên lũ lụt đại hồng thủy, khiến hơn 300 người thiệt mạng và hàng loạt nhà máy dừng sản xuất. Trường Viên và Huỳnh Dương cũng nằm trong số những nơi chịu thiệt hại nặng nề nhất. Hiện giờ, do cảnh báo mưa lũ trong vài ngày tới, tỉnh Hà Nam đã đình chỉ hoạt động khai thác cảng và cầu cảng. Các chuyến bay đi và đến thủ phủ Trịnh Châu bị gián đoạn nghiêm trọng. Nhiều địa phương trên toàn tỉnh Hà Nam đã thông báo đóng cửa trường học, các tuyến giao thông công cộng, nhà máy và nhiều hoạt động kinh doanh khác. Trung Quốc trước đó đã phát cảnh báo mưa lớn trên toàn quốc, bao gồm cả tỉnh Tứ Xuyên ở phía Tây Nam và Hắc Long Giang ở phía Đông Bắc. Taliban đã kiểm soát gần như toàn bộ lãnh thổ Afghanistan, nhưng có một nơi mà lực lượng phiến quân Hồi giáo chưa thể chiếm được. Đó là thung lũng Panjshir, nằm cách thủ đô Kabul 150 km về phía đông bắc, là nơi đóng vai trò quan trọng trong suốt chiều dài lịch sử của Afghanistan. Thung lũng này gần như cô lập với bên ngoài, với lối vào duy nhất là một con đường nhỏ ven sông. Địa thế hiểm trở giúp thung lũng có thể phòng thủ hiệu quả. Đây cũng là nơi đặt căn cứ của nhóm kháng chiến cuối cùng chống lại Taliban. Và hôm qua 22 tháng 8, lãnh đạo của nhóm kháng chiến Ahmad Massoud cho biết, ông hy vọng có thể đàm phán hòa bình với Taliban, nhưng cũng sẵn sàng ra lệnh cho lực lượng dân quân dồn toàn lực chiến đấu. Ông Massoud khẳng định, chúng tôi muốn Taliban hiểu rõ con đường duy nhất hướng tới tương lai là thông qua đối thoại. Chúng tôi không muốn một cuộc chiến bùng nổ. Bình luận của lãnh đạo vùng thung lũng đưa ra sau khi một thủ lĩnh Taliban viết trên Twitter rằng hàng trăm chiến binh đã lên đường tiến về Panjshir sau khi chính quyền địa phương từ chối chuyển giao quyền lực trong hòa bình. Một video ngắn kèm theo cho thấy đội xe tải với lá cờ trắng của Taliban đang di chuyển trên đường cao tốc. Ông Massoud là con trai của một lãnh đạo phong trào chống lại Liên Xô cũ vào những năm 1980. Ông thề rằng lực lượng của mình sẽ chống trả quyết liệt nếu Taliban tấn công vào thung lũng. Tất cả chúng tôi muốn bảo vệ quê nhà. Chúng tôi muốn chiến đấu và từ chối một chế độ toàn trị. Ông Massoud kêu gọi thiết lập một chính quyền bao quát, toàn diện, đại diện cho tất cả người dân Afghanistan, bao gồm các dân tộc thiểu số. Ông khẳng định nếu Taliban cai trị chuyên quyền thì quốc tế không thể công nhận chế độ đó. Trên khắp thung lũng Panjshir vẫn còn lưu dấu những tàn tích xe tăng từ thời Liên Xô, cho thấy cư dân vùng này có thể chiến đấu ác liệt như thế nào. Tuy nhiên, nhiều nhà quan sát cho biết, trong bối cảnh hiện nay, lực lượng của ông Massoud có lẽ không cầm cự được lâu nếu không có sự chi viện từ bên ngoài. Ông Massoud cho biết lực lượng của mình có khoảng 6.000 chiến binh và người dân khắp nơi cũng đang đổ về tị nạn ở thung lũng Panjshir. Họ không chấp nhận Taliban và sẵn sàng cầm vũ khí đứng lên. Từ Afghanistan, các chuyến bay vẫn đang chạy đua với thời gian để di tản càng nhiều người càng tốt. Thế nhưng, nhiệm vụ nguy hiểm này lại tiếp tục đối diện với mối đe dọa mới. Đó là khả năng bị tấn công từ tên lửa ISISK, một nhánh của tổ chức nhà nước Hồi giáo tự xưng IS ở Afghanistan. Để đề phòng mối hiểm họa, máy bay quân sự Mỹ đã thực hiện hạ cánh nhanh bằng mũi, kỹ thuật thường thấy trong nhiệm vụ chiến đấu, nhằm rút ngắn thời gian ở trên bầu trời Kabul và trở thành đích ngắm cho tên lửa ISISK. Ngoài ra, một video ngày 21 tháng 8 cho thấy máy bay vận tải của Pháp đã phải thả pháo sáng khi hạ cánh xuống Kabul. Điều này nhằm làm nhiễu công nghệ phát hiện nhiệt, từ đó có thể phóng vũ khí chính xác vào mục tiêu. Phương Tây lo ngại ISISK đã đánh cắp và có thể sử dụng loại công nghệ nói trên. Các nhóm Hồi giáo cực đoan còn có thể cài chất nổ trên đường dẫn tới sân bay Kabul, thậm chí là dùng tên lửa để bắn hạ máy bay chở người tị nạn.
Đại sứ quán Mỹ đã cảnh báo mối đe dọa từ IS là đáng kể và khuyến cáo công dân không tự đến sân bay nếu như không nhận được sự hướng dẫn cụ thể từ đại diện chính phủ Mỹ. Nhóm phiến quân IS-ISK được xem như là kẻ thù không đợi trời chung của Taliban. Hai bên đánh nhau ác liệt trong vòng 6 năm nay, với mục tiêu của IS-ISK là kiểm soát một phần Afghanistan sau khi xào huyệt của nhóm phiến quân này ở Syria và Iraq đã sụp đổ do những đòn oanh kích và truy quét dữ dội của phương Tây. Hiện giờ, một số nguồn tin địa phương nói rằng IS-ISK đã hoạt động ở Kabul, nhưng chưa có báo cáo về những vụ việc bạo lực. Từ hôm Chủ nhật 22 tháng 8, Taliban đã tăng cường các biện pháp kiểm soát quanh sân bay Kabul khi hàng ngàn người vẫn tuyệt vọng gói ghém đồ đạc với mong muốn rời bỏ Afghanistan ngay lập tức. Nhân chứng nói rằng các chiến binh Taliban yêu cầu người dân xếp hàng và ngăn cản đám đông tập trung quá đông quanh sân bay, thậm chí dùng gậy đánh đập vào những người không chấp hành yêu cầu. Vào đêm trước đó, video lan truyền trên mạng cho thấy một phụ nữ trèo qua hàng rào thép gai và được mọi người xung quanh giúp đỡ để đi vào sân bay Kabul. Các binh sĩ Mỹ cũng đứng gần đó. Mặt khác, theo báo cáo của quan chức NATO và thủ lĩnh Taliban, đã có ít nhất 12 người thiệt mạng chỉ trên một đường băng ở Kabul, bao gồm một người bị bắn và những người khác tử vong do giẫm đạp. Dù có muôn vàn khó khăn nguy hiểm, nhiều người Afghanistan vẫn chấp nhận rời đi với hai bàn tay trắng. Họ lo ngại Taliban sẽ trả thù những ai từng làm việc với các tổ chức nước ngoài. Bên cạnh đó, nhiều người khác tháo chạy vì cho rằng Taliban sẽ lặp lại chế độ cai trị tàn bạo theo luật Hồi giáo hà khắc như cách đây 20 năm. Tuy nhiên, Taliban được nhiều bên cho là đang thể hiện thái độ ôn hòa, kiềm chế. Nhóm phiến quân kêu gọi người dân không rời khỏi Afghanistan vì họ là tài sản quốc gia. Một sản phụ Afghanistan đã sinh con ngay trên máy bay vận tải Mỹ vào hôm 21 tháng 8. Sau đó, chuyến bay đáp xuống căn cứ không quân Ramstein ở Đức do không quân Mỹ điều hành, vốn là một điểm trung chuyển quan trọng cho những người di cư khỏi Afghanistan. Bộ Tư lệnh Cơ động trên không của quân đội Mỹ cho biết người mẹ đã lâm bồn và bắt đầu gặp biến chứng khi máy bay ở độ cao 8.500 m do áp suất không khí trong máy bay thấp hơn. Vì thế, chỉ huy vận tải cơ đã quyết định giảm độ cao để tăng áp suất không khí trong máy bay, giúp ổn định và cứu sống người mẹ. Sau khi máy bay hạ cánh ở Đức, hai mẹ con được chuyển đến bệnh viện trong điều kiện sức khỏe tốt. Mỹ vào hôm qua 22 tháng 8 đã yêu cầu 6 hãng bay tư nhân giúp sơ tán thường dân từ Afghanistan do Washington nhận định tình hình ngày càng xấu đi và cần phải di tản nhanh hơn người Mỹ. Cũng như đồng minh người Afghanistan đang bị Taliban đe dọa, Lầu Năm Góc cho biết đã có sự hỗ trợ của 18 máy bay thương mại từ hãng United, American, Delta, Atlas, Omni và Hawaiian Airlines. Các máy bay sẽ không đến Kabul mà chỉ giúp đưa hành khách di chuyển giữa các căn cứ của Mỹ trên toàn cầu. Cố vấn an ninh quốc gia Mỹ Jake Sullivan vào hôm qua nói với CNN, Nhà Trắng sẽ đảm bảo số lượng lớn người Mỹ có thể an toàn đi đến sân bay Kabul và rời khỏi Afghanistan. Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken nói với đài CBS rằng Mỹ đang làm việc với Taliban để đảm bảo an toàn cho việc sơ tán. Ông nhấn mạnh Taliban đang kiểm soát Kabul. Đó là một sự thật mà chúng ta phải đối diện. Khi được hỏi liệu sự trỗi dậy của Taliban có làm tăng nguy cơ các cuộc tấn công cực đoan nhằm vào Mỹ, Ngoại trưởng Blinken cho rằng khả năng ứng phó với Mỹ đã tăng cường mạnh mẽ sau vụ việc ngày 11 tháng 9 năm 2001. Ông nói thêm, nếu các mối đe dọa tái xuất hiện ở Afghanistan, chúng ta sẽ đối mặt với chúng. Tổng thống Mỹ Joe Biden hôm qua 22 tháng 8 khẳng định Mỹ sẽ đưa công dân và người Afghanistan bị đe dọa sớm rời đi một cách an toàn. Ông Biden cho rằng tình trạng an ninh của Afghanistan đang thay đổi nhanh chóng và chính quyền ông không phải ảo tưởng về mối đe dọa của nhóm phiến quân Hồi giáo IS-ISK. Ông Biden phát biểu, tôi muốn nói rõ rằng việc sơ tán hàng ngàn người từ Kabul là một nhiệm vụ khó khăn và đau đớn. Chúng ta còn một hành trình dài phía trước và nhiều thứ có thể xảy ra. Ông Biden cho biết đã chỉ đạo Bộ Ngoại giao liên hệ với những người Mỹ mắc kẹt ở Afghanistan bằng điện thoại, email và mọi phương tiện khác. Nhà lãnh đạo khẳng định Mỹ đã có kế hoạch chắc chắn để đưa công dân đến sân bay an toàn. Hôm thứ Bảy, ít nhất 7 người đã thiệt mạng do chen lấn ở một cổng sân bay Kabul. Ngoài ra, việc Taliban tăng cường kiểm soát quanh sân bay và mối đe dọa nổi lên từ nhóm IS-ISK đã buộc giới chức Mỹ cảnh báo công dân nước này không tự ý mạo hiểm đến sân bay. Khi được hỏi liệu Mỹ có dời lại hạn chót di tản vào ngày 31 tháng 8 hay không, ông Biden trả lời, chúng tôi hy vọng sẽ không phải kéo dài thời hạn này. Tuy nhiên, cần thảo luận thêm. Vào ngày mai, 23 tháng 8, ông Biden sẽ họp trực tuyến với các nhà lãnh đạo G7 về nỗ lực di tản và viện trợ nhân đạo ở Afghanistan. Ông Biden cho biết có thể ủng hộ chính phủ Anh áp đặt trừng phạt nếu như Taliban vi phạm nhân quyền. Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov hôm 22 tháng 8 nhận định thủ lĩnh Taliban đến giờ đã làm tròn lời hứa của họ. Ông phát biểu,
Chúng ta đã nhìn thấy các tuyên bố của Taliban về ngừng chiến, ân xá cho những người từng đối đầu và thể hiện nhu cầu đối thoại trên toàn quốc. Họ đang thực hiện những tuyên bố này. Ông Lavrov cho hay, Taliban đã bắt đầu đối thoại với cựu tổng thống Afghanistan Hamid Karzai và đặc phái viên hòa bình của chính quyền cũ. Nhiều người di cư Afghanistan đã đi bộ hàng tuần ròng rã, vượt qua quãng đường dài khoảng 3.000 km, băng qua Iran để đến với biên giới Thổ Nhĩ Kỳ. Nhưng tại đây, đối diện với bức tường cao 3 mét và dây thép gai, bao quanh bởi hào nước sâu 4 mét, cùng đó là đông đảo binh sĩ tuần tra, sẵn sàng ngăn chặn bất kỳ nỗ lực nào tiến vào lãnh thổ. Thổ Nhĩ Kỳ hiện có hơn 4,5 triệu người tị nạn, đã bắt đầu siết chặt các biện pháp kiểm soát biên giới trong nhiều tháng qua, khi Taliban bắt đầu trỗi dậy giành quyền kiểm soát ở Afghanistan. Giới chức an ninh Thổ Nhĩ Kỳ đang giám sát chặt chẽ mọi dòng người di cư ở biên giới với Iran và tăng cường ô tô tuần tra suốt 24/24, chặn đứng mọi kế hoạch vượt biên của người di cư và băng nhóm buôn người. Trong một số trường hợp, người di cư bị đẩy về lãnh thổ Iran, tuy nhiên, họ nói với binh lính rằng sẽ cố gắng vượt biên nhiều lần nữa. Một trong những người tìm kiếm tị nạn là anh Musavi, 26 tuổi, đã rời bỏ nhà cửa ở Kabul cùng với vợ và 2 con cách đây 1 tháng, trước khi Taliban tiến vào thủ đô. Anh cho biết rất sợ hãi với đòn trả thù của Taliban. Do đã từng làm tài xế cho Mỹ, người vợ 22 tuổi cho biết, họ đã đi bộ suốt từ Afghanistan đến Iran. Cô khẳng định, chúng tôi không bị điên khi rời bỏ quê nhà, phải bỏ lại mọi thứ ở Kabul. Chúng tôi chỉ không muốn gia đình mình bị thủ tiêu. Chuyển sang các tin tức khác, người dân bang Veracruz, Mexico đã đau lòng nói lời vĩnh biệt với 5 đứa trẻ và người mẹ, các nạn nhân thiệt mạng do lở đất trong lúc cơn bão Grace tàn phá. Nạn nhân nhỏ tuổi nhất chỉ mới 15 ngày tuổi. Tại ngôi nhà bị lở đất tấn công, chỉ có người bố và một đứa bé 7 tuổi sống sót, hiện đang được điều trị ở bệnh viện. Bão Grace có sức gió mạnh nhất lên tới hơn 200 km/h, can quét Mexico vào hôm 21 tháng 8 và là cơn bão kinh hoàng nhất tấn công vùng ven vịnh Mexico trong nhiều năm gần đây. Ít nhất 8 người tử vong, sau đó cơn bão suy yếu dần khi tiến vào khu vực đồi núi ở miền trung Mexico. Trong khi đó, bão nhiệt đới Henry cũng đã đổ bộ bang Rhode Island, Mỹ vào khoảng 12 giờ 15 trưa Chủ nhật 22 tháng 8. Cơn bão có sức gió mạnh nhất 95 km/h, không mạnh như dự đoán ban đầu. Tuy nhiên, giới chức khuyến cáo, người dân hãy thật cẩn thận, đề cao cảnh giác. Thống đốc Daniel McKee cho biết, đây không phải là lúc vui chơi, lướt sóng ngoài bãi biển. Đây là thời điểm mọi người cần ở nhà để đảm bảo an toàn. Thống đốc đã từ chức Andrew Cuomo cho biết, ông e rằng cơn bão sẽ gây ngập úng nghiêm trọng ở New York. Cơ quan khí tượng Mỹ cảnh báo, sóng sẽ đánh cao đến 1,2 mét ở bờ biển của Long Island và phía nam New England. Cơn bão hoành hành khắp một vùng rộng lớn, tác động tới cuộc sống của hơn 42 triệu người. Khoảng 9 giờ tối hôm qua 22 tháng 8, đội cứu hộ đã giúp giải thoát cho 4 thợ mỏ ở khu vực tự trị dân tộc Hồi Ninh Hạ, thuộc Tây Bắc Trung Quốc. Các nạn nhân đã mắc kẹt 68 giờ đồng hồ khi mỏ than bất ngờ sập xuống. Vụ sập hầm xảy ra lúc gần nửa đêm thứ Năm. Đến 7 giờ sáng hôm sau, đội cứu hộ nghe thấy tiếng kêu cứu từ bên dưới hầm và đã tìm cách liên hệ với nạn nhân thông qua một ống kim loại rỗng. Đến tối cùng ngày, lực lượng cứu hộ khoan lỗ để chuyển thức ăn cho nhóm thợ mỏ. Đến sáng thứ Bảy, 4 nạn nhân gửi mẫu giấy nhắn cho đội cứu hộ, nói rằng họ vẫn an toàn. Hiện tất cả các nạn nhân đều khỏe mạnh, đã được chuyển tới bệnh viện theo dõi sức khỏe. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng phát sóng vào lúc 15 giờ 30 hàng ngày trên kênh FBNC. Xin mời quý vị đón xem.